Chào mừng các bạn quay trở lại với kênh đan móc của mình. Hôm nay mình sẽ có một mẹo nhỏ dành cho các bạn. Thông thường khi bắt mũi đan hay còn gọi là gầy mũi đan các bạn, chúng ta chỉ ấn chừng sợi dây để bắt mũi đan nên có khi sợi dây dư ra, có lúc vừa đủ, có lúc lại thừa ra cả khúc. Nếu thừa ra các bạn chỉ việc cắt một đoạn dây dài đó đi không ảnh hưởng gì, nhưng có lúc lại thiếu, các bạn lại phải tháo ra làm lại từ đầu. Vậy nên video này mình sẽ chỉ mẹo cho các bạn để bắt mũi sao cho vừa đủ giống như thế này. Trước tiên các bạn hãy quấn sợi dây vào kim đan với số mũi đan cần bắt. Ở đây mình muốn bắt 15 mũi thì mình sẽ quấn 15 vòng. Vòng thứ nhất, vòng thứ hai, thứ ba, vòng thứ tư, thứ năm, thứ sáu, thứ bảy, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vậy là mình đã quấn được 15 vòng. Sau đó các bạn chừa thêm một đoạn dây ra. Đoạn dây này sẽ chính là đoạn dây thừa sau khi các bạn bắt mũi xong. Đoạn dây ngắn này các bạn để ở bên tay phải. Tiếp tục các bạn dùng kim đan cố định lại điểm mà các bạn đã tính được. Sau đó các bạn dùng tay trái kéo lên để bắt mũi như bình thường. Các bạn đẩy kim đan từ trái qua phải để bắt mũi đan. Vậy là được 2 mũi. Mình sẽ làm tiếp tục cho đến khi được 15 mũi nha các bạn. Các bạn để ý hầu hết các video hướng dẫn của mình đều chập đôi kim đan để bắt mũi. Mục đích mình làm như vậy là để khi mặc chiếc áo hay đội mũ lên không bị căng tức, mà nó sẽ có độ co giãn thoải mái. Và ngoài ra có một số sản phẩm chỉ dùng một kim đan để bắt mũi, thì các bạn vẫn có thể sử dụng cách quấn len này để cho sợi len vừa đủ. Vậy là mình đã hoàn thành xong 15 mũi. Các bạn nhìn lên trên màn hình, đoạn dây dư ra tương ứng với đoạn dây mà mình đã chừa ra lúc ban đầu nha các bạn.